chìm trong bóng tối vô hình, chìm trong sống chết riêng mình. Đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời, lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ đời, lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những mộng ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Xuống nhẹ đến hững hờ, tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Chút nữa má con về. Con về bà ơi. Cậu nên về. Lúc này có cố nói chỉ chọc anh ấy nóng lên thôi. Con một thân một mình, thế nào cũng xoay sở được. Chỉ tiếc đây là cơ hội ngàn năm có một để anh chị con có thể cải thiện đời sống túng thiếu hiện nay. Bỏ lỡ mất, nhà mình lại tiếp tục cảnh cũ. Chào bà, con về. Má về. Chào bác. Anh bé. Cảm ơn anh. Từ nay con sẽ ở với mẹ và em Tí Nị ở đây. Hay quá. Em biết thế nào má cũng đón anh về mà. Lại thêm con nhà ai nữa đây? Đây là anh bé của con. Tôi nhận thêm một đứa con nuôi nữa. Cô Oanh hay thật đó. Như tôi nuôi thằng Hưng, đứt ruột đẻ ra, lắm lúc mệt xin nghỉ quẩn. Ai xin cho phước đi để nhẹ nợ. Vậy mà cô toàn rước con thiên hạ về nuôi, không biết mệt. Cảm ơn chị quan tâm. Tôi không bao giờ nghĩ quẩn trước số phận những đứa trẻ, dù nó không phải là con mình. Chào bác. Tưởng ngon lắm mà còn cao giọng. Đúng là quá mù ra mưa. Thằng nhỏ giống con Tí Nị như đúc. Chắc lại sản phẩm của một vụ cướp chồng. Chờ đến bây giờ mới đón về để hợp thức quá với dạng con nuôi, kiểu con Tí Nị. Cô Kiều à, tôi không có binh cô Oanh đâu, nhưng cái gì chưa biết rõ, chớ có vội nói ác như vậy. Cháu với bà cùng tắt lửa tối đèn có nhau, để thức lâu mới biết đêm dài mà bà. Chúc mừng một buổi tối tuyệt vời. Một tương lai tuyệt vời chứ. Em lạc quan thế à? Người ta vẫn thường nói các trí thức như anh là vàng ròng của đất nước, nghĩa là không có gì không được quy đổi ra vàng. Trong khi đó em là chủ tiệm quyết định giá cả, đúng không? Đúng. Nhưng theo luận điệu của dân buôn vàng. Của dân buôn vàng hay kẻ vô học cũng được. Em chỉ cần đoạt được anh trong tay nàng kiều già. Nhưng con yêu tinh ấy đòi giá cao lắm đấy. Anh không thấy
Em và nàng đang đồng tâm hiệp lực đôn anh lên cao à. Chị ta yêu anh vì quyền lợi, còn em ủng hộ chị ta quyền lợi đó để sở hữu anh. Nếu không đúng như vậy, làm gì có người đàn bà nào tự rước họa về nhà lại tưởng rước phúc. Nào, cụng ly. 100%. Cho anh mượn điện thoại. Gọi cho chị già, nhớ cho em gửi lời thăm. Alo. Kiều hả? Đang ngủ hay sao mà chuông điện thoại ra hoài mới nhấc máy? Đâu có, em đang ngồi sản xuất vũ khí tấn công đối thủ của anh. Cô ta vừa rước thêm một đứa con quan. Anh đang ngồi với thứ trưởng Bách ở quán à? Em nghe rõ tiếng nhạc. Đang đưa ổng đi hát karaoke. Sếp nhà quê ra tỉnh nên mê lắm, dám phải hy sinh cả đêm nay cho ổng. Nhà quê gì? Mấy chả làm bộ ngờ nghệch, ra điều trong sáng. Nể lính mới đi lần đầu. Chỉ có anh ú ớ mới tin, chứ có khi mấy chả là bậc thầy của anh. Kệ mấy ổng muốn đi tới đâu, mình đi tới đó. Chủ đích của mình ở chỗ khác. Chúc hai mẹ con ngủ ngon. Rồi, mời thứ trưởng đi hát karaoke. Đồng chí xứng đáng được đề bạt lên làm phó giám đốc bệnh viện. Anh chưa ngủ à? Tôi không thể nào tin nổi. Chỉ vì chuyện miếng ăn hàng ngày mà trật tự truyền thống gia đình bao nhiêu năm nay bỗng chốc sụp đổ. Không lẽ các người ham muốn sự giàu có đến nỗi coi nó cao hơn các giá trị tinh thần? Em hiểu ý anh. Nhưng anh cũng thấy rõ sự túng thiếu, rồi chuyện nợ nần người này người khác đang là sự thật. Đâu chỉ là nỗi ám ảnh trong bữa ăn hàng ngày. Là người thầy, anh phải cầu cạnh học trò của mình là bác sĩ Hùng để vay tiền. Đâu chỉ là nỗi đau vật chất. Cô im đi. Cuộc đời tôi, nếu có phải tìm thầy để học thêm chuyện đời chuyện đạo, thì người thầy đó không bao giờ là đàn bà. Cô tưởng chân lý nằm ở trong tay mình khi chuyện nợ nần túng thiếu của cái nhà này là sự thật hả? Hôm qua không chỉ một lần cô xua đuổi ông Hán khi ông ta đến nhà, còn hôm nay cô và cậu Tường lăn xả vào ông ta. Như vậy là liêm sĩ hay đồng tiền? Cái nào hơn? Trả lời xong rồi hãy dạy tôi. Trả lời đi. Không mở miệng được hả? Sự túng quẫn đã làm em xấu đi lúc nào em cũng không biết. Phải xin lỗi ông ta cùng lúc với việc nhận ra ông ta giàu có sẽ lẫn lộn với sự ân hận và sự hèn nhục. Em đành phải chấp nhận, như đang uống một viên thuốc đắng để chữa bệnh. Chứ không phải cô nuốt nhục vì sự giàu sang mà ông Hán mang đến. Sự túng quẫn sinh ra nhiều cái nhục, dù không muốn cũng phải nuốt. Vậy thì nuốt nhục để làm giàu chưa hẳn là đã xấu. Láo xược. Nội à. Gì vậy con? Ba má con cãi nhau, nội qua can đi. Nội vẫn thức nghe. Để đúng lúc nội sẽ qua. Tôi xin lỗi vì đã nóng nảy. Xong, tôi đã nói rồi, tôi cấm cô nổi loạn trong căn nhà này.
Sao má không ngủ? Phải trái thế nào má không biết, nhưng đánh vợ là điều không thể chấp nhận được. Con xin lỗi. Hơn 20 năm sống chung với nhau, chưa bao giờ con nói một câu vợ con cãi lại một câu như hôm nay, khiến con kích động, không tự chủ được. Biết mình thuộc thế hệ lỗi thời nên má cố gắng không can thiệp vào chuyện các con. Ngày trước, ba con và má cùng là bác sĩ. Về sự gia trưởng, con còn thua ba con nhiều. Lúc quen nhau, ba nói thương má vì má là người có ước mơ lớn. Nhưng lấy nhau rồi, khi có con thứ hai, ba lại nói là phụ nữ, bà nên ở nhà chăm sóc dạy dỗ con. Má chón váng cãi lại. Ba nói xưa kia là sự lãng mạn viển vông của tuổi trẻ, chưa có thực tế. Bây giờ cần phải điều chỉnh lại. Nếu bà không muốn, tôi sẽ ở nhà để bà ra xã hội. Thế là dù rất đau đớn, nhưng má vẫn phải làm theo ý ba. Nếu không có sự gia trưởng của ba, sự hy sinh lớn lao của má, làm sao có được sự thành đạt của chúng con ngày hôm nay. Nhưng ngày hôm nay không phải là ngày xưa. Nếu ngày nay là thời của má, má sẽ trả lại tấm huân chương hy sinh lớn lao để chống lại đến cùng kiểu gia trưởng của ba con. Vợ con còn có nhiều điều má không bằng lòng. Nhưng chuyện bức xúc, muốn tạo ra sự thay đổi nhằm cải thiện kinh tế gia đình, má thấy cô ấy có lý. Đến má cũng nói như vậy, con không còn gì bàn cãi nữa. Ba, con cũng không đồng tình việc ba đánh má. Ba đã từng nói, từ một gia đình trí thức chuyển sang buôn bán để kiếm sống, đó là sự thoái hóa, sự sụp đổ của nền móng ý thức hệ. Nhưng mà ngày xưa ông bà nội ngoại đâu có nghèo. Như vậy, ngay cả ý nghĩa truyền thống, con thấy cũng cần phải suy nghĩ khác. Câm ngay. Chỉ riêng câu nói bán bổ truyền thống ấy cũng đủ để bà đuổi cổ con ra khỏi nhà. Con đừng bao giờ quên, cái truyền thống mà con định thay đổi ấy nó đã sinh ra con và đặt con ngồi trên ghế giảng đường của trường đại học để sau này con trở thành bác sĩ. Bác sĩ chứ không phải. Cút ngay cho khuất mắt ba.
Alo. Tôi Thắng nghe đây. Alo. Alo. Ai gọi đó? Alo. Alo. Oanh hả? Anh Thắng đây. Có chuyện gì vậy anh? Có phải vừa rồi em gọi điện cho anh phải không? Em có gọi đâu. Em đang ngủ mà. Có đúng tối nay, vì chuyện gì đó khó nói, em đã tránh không đi mua đồ cưới với anh. Có chuyện gì khó nói đâu. Vậy anh xin lỗi. Chúc em ngủ ngon. Dạ, tổng đài 1080 số 9 xin nghe. Chị làm ơn cho tôi biết số máy điện thoại vừa gọi đến số máy 82100926 cách đây 5 phút à? Dạ, anh đợi chút. Số điện thoại 8941527, chủ nhân là Nguyễn Thi Oanh. Dạ, cảm ơn chị. Không có chi. Xin lỗi. Em không biết anh ngồi ở đây. Cô đi đâu giờ này? Ở trong nhà ngột ngạt. Em muốn ra ngoài này một chút cho thoáng. Tôi cũng vậy. Nếu không phiền mời cô ngồi xuống đây. Tôi có chuyện muốn nói với cô. Sao giọng anh khang vậy? Chắc cô còn giận tôi chuyện với bác sĩ Hùng. Không giận, nhưng rất buồn. Tôi nhận ra mình có phần không phải. Chúng ta có thời gian dài hiểu nhau và quan hệ tốt đẹp. Lẽ ra tôi cần phải tế nhị hơn. Vấn đề không phải ở thái độ, mà là sự nhìn nhận. Một người như bác sĩ Hùng, ai nói xấu, anh cũng vẫn nghĩ là tốt. Còn em, những cái xấu nằm trong thư nặc danh và những lời vu cáo. Anh có thể ngờ vực em ngay. Thú thật bây giờ tôi cũng đang rất buồn. Có lẽ còn buồn hơn cô nữa. Vừa buồn vừa đau đớn. Nên chuyện làm cô phật ý, nếu có nhắc lại cũng không đủ sáng suốt nhận định đúng sai. Nhưng về mặt tình cảm, tôi thành thật xin lỗi cô. Chuyện gì đã khiến anh buồn vậy? Đây là lần đầu tiên trong đời tôi chợt thấy hoang mang yếu đuối khi mang chuyện nhà mình kể cho người khác. Chúc sức khỏe, phó giám đốc tương lai. Chúc. Bà con ơi, chồng tôi bị làm sao nè?
cứu giùm chồng tôi. Làm ơn cứu giùm. Bà con Hình ơi, như cứu giùm chồng tôi. trong cư xá có người cần cấp cứu. Anh đúng là bệnh nghề nghiệp, đang say đắm lãng mạn, vừa thoáng nghe mùi người bệnh, cứ tưởng mình trực ở bệnh viện. Anh không thể ngồi yên nếu không biết người được kêu cứu đang làm sao. Anh đừng quên, hai chúng ta ngồi đây như hai tên trộm. Anh. Bà con ơi, cứu giùm chồng tôi. Anh có điên không vậy? Nè em, người bị nạn làm sao? Anh Tư chồng chị Nguyên đi làm về vừa tắm xong ra mắt trợn ngược, rung giật mấy cái rồi bất tỉnh. Sao không gọi xe cấp cứu? Còn phải chờ chị Dục. Một thằng cha lái xe nhậu nhẹt ở đâu về, lao vô phòng tắm, giống bê thai chẳng ai thương. Anh phải qua đó. Trời đất, em gian anh rồi đó. Thằng cha lái xe là cái quái gì mà. Đây có phải là bệnh viện đâu. Anh định lại ông tôi ở bộ này hả? Những chuyện như thế này tôi cấm cô không được cản tôi. Người bệnh ở phòng này phải không? Đúng, nhưng anh là ai? Anh là bác sĩ. Tỉnh dậy Bà có thôi đi không? Người ta có trúng gió đâu mà làm vậy. Bác đừng có bỏ con. Anh là bác sĩ, chủ nhiệm khoa ngoại bệnh viện Thanh Tâm. Yêu cầu mọi người ra ngoài hết và mở ngay các cửa ra cho thoáng. Lật người qua. Con làm sao không bác sĩ? Anh cũng nên ra ngoài đi. Ba ơi, ba tỉnh lại đi ba. Cho một thuốc trợ tim. Mấy đứa nít làm ơn đi giải tán thôi. Chuyện gia đình anh, mâu thuẫn không phải nằm ở giữa anh với chị, bác Hai và cháu Kim, mà từ trong chính anh. Em tin chắc anh cũng muốn kinh tế gia đình khá giả. Miếng ăn hàng ngày không phải là nỗi bức xúc ám ảnh đời sống. Song anh lại không muốn thay đổi danh giá. Cô cần phải hiểu, danh giá ở đây là truyền thống, nền nếp gia phong, là tinh túy gia đình trí thức. Em đâu có hiểu sai. Nhưng không biết từ lúc nào, trong cái danh giá đó có lẫn nhiều nỗi sợ hãi. Sợ tai tiếng, sợ vi phạm những nguyên tắc vô hình, từ lâu đã cắm sâu trong tư tưởng, hơn phẩm chất thực của danh giá. Chuyện đó không phải không có, nhưng đó không phải động lực quyết định khiến tôi phản đối vợ tôi. Làm sao tôi có thể quen được khi hôm qua cô ấy là một nhà giáo, sáng hôm nay thành một con buôn. Anh vẫn thường dạy em,
Bất cứ ai, tầng lớp, đẳng cấp nào vào bệnh viện đều là người bệnh. Sao bây giờ anh lại gọi người buôn bán là con buôn, trong khi gọi bác sĩ là thầy thuốc và giáo viên là bà giáo và thầy giáo? Ở hoàn cảnh của anh, nếu không ảnh hưởng gì đến đời sống của người khác, em cũng sẽ quyết định giống anh. Vì em không muốn bỏ nghề, luôn gắn liền với ước mơ và tâm huyết của em. Nhưng đây là chuyện liên quan đến cả nhà, không thể phủ nhận một thực tế. Khi kinh tế khá giả, cuộc sống cũng sẽ có nhiều thuận lợi, cả về tinh thần lẫn vật chất. Anh cứ thử chiều chỉ xem. Đụng đến chuyện kinh tế, cô cũng lý sự như vợ tôi. Phụ nữ các cô luôn nhạy cảm với tầm nhìn hẹp trong những chuyện hàng ngày. Đời tôi chưa bao giờ vì cuộc sống kinh tế đầy đủ mà sống tốt hơn, và cũng chưa bao giờ vì túng thiếu mà sống xấu đi. Chưa bao giờ tôi thấy cuộc sống vô vị như lúc này. Xin lỗi anh, em phải về với hai cháu đây. Anh à, có bác sĩ cấp cứu tới rồi, để họ lo, mình về đi. Anh à, anh ra khỏi đây ngay. Đập rồi, bác sĩ, tim đập rồi. Sống rồi. Sống rồi. Đưa bệnh nhân xuống xe cấp cứu, truyền nước biển và cho thở oxy, rồi chuyển tới bệnh viện. Đánh ra bà con ơi, đánh ra. Cảm ơn bác sĩ. Ở đây có bác sĩ Hùng, là bậc thầy của chúng tôi. Sao chị không nhờ ảnh kêu bệnh viện Thanh Tâm, vừa tiện vừa gần? Thưa bác sĩ đây là... À, chính là bác sĩ Hùng, người đã cứu sống chồng chị. Dạ. Em xin cảm ơn bác sĩ nhiều. May mà bác sĩ dọn về đây, chồng em mới được cứu sống. Không có gì. Anh thử ra gương, ngắm lại hình thù nhếch nhác quái đản của anh coi. Chỉ có thằng điên mới hành động hồ đồ như anh. Lúc nhìn anh hùng hục đánh giật cho xác chết, tôi ghê sợ. Không tin nổi người đó chính là bác sĩ Hùng, người mà khiến tôi phải bỏ chồng bỏ con, yếu như một người bị bỏ mù mê. Ra soi gương đi, không khác gì thằng phù hồ. Cô dám nói với tôi như thế hả? Sao không dám? Tôi về đây đóng cửa mới nói. Còn anh chửi thẳng vào mặt tôi trước đám đông. Thử hỏi ai gian quá hơn ai hả? Cảm ơn cô đã sớm để lộ chân tướng của ả buôn vàng. Anh còn đi đâu giờ này? Cô tránh ra. Tôi đi khỏi nơi này. Còn đi đâu cô không phải thắc mắc. Màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh. Bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng
tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng ấm.